Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chồng tôi sau khi phát tải muốn ly hôn với tôi không ngần ngại đồng ý. Nhanh chóng thu dọn đồ đạc và về nhà. Ngày tận thế đã đến, bão tuyết gào thét. Khi tôi ở trong ngôi nhà ấm áp, ăn thịt nướng và lẩu. Chồng cũ và tình nhân thì lạnh đến mức run rẩy. Ăn bánh bao khô mốc, tự an ủi bản thân. Chúng ta có tiền mà, có tiền thì có thể mua được mọi thứ. Tôi nhớ lại cảnh kiếp trước chớt cóng trong tuyết. Tiền, có tiền có thể mua được mạng của mình không? Khoảnh khắc mở mắt, đập vào mắt không phải là âm phủ, mà là phòng ngủ quen thuộc của nhà mình. Trên điện thoại hiển thị 27 ngày mồng 1 tháng 9. Mặc dù điều này là vô lý, nhưng tôi thật sự đã sống lại rồi. Nếu không có gì ngoài ý muốn, 3 phút nữa Dương Vĩ sẽ đến bàn chuyện ly hôn. Nếu anh ta thực sự đến, vậy thì chứng minh đây không phải là mơ. 3 phút rất nhanh đã trôi qua. Dương Vĩ đẩy cửa vào. Linh Kỳ, đừng đi dây dưa nữa, cứ tiếp tục như vậy không ai được tốt cả. Được rồi, tôi đồng ý ly hôn. Tôi đầy hận ý, mở miệng đồng ý với anh ta. Dương Vĩ không ngờ tôi lại đột nhiên buông miệng. Không thể tin được. Thật sự đồng ý ly hôn với tôi rồi. Cô đừng có giở trò gì nữa. Tôi nhìn thời gian, còn 15 ngày nữa là đến ngày tận thế. Thời gian không còn nhiều nữa. Ly hôn thì được, nhưng tôi có điều kiện. Dương Vĩ không ngờ lại thuận lợi như vậy. Điều kiện gì? Ngôi nhà này cho anh, cửa hàng cũng cho anh. Tôi muốn căn nhà trên Hồ Sơn làm phí bồi thường. 10 triệu trong thẻ thuộc về tôi. Ngoài ra, anh còn phải cho tôi thêm 10 triệu tiền thanh toán một lần. Nếu đồng ý thì ký thỏa thuận đi. Tôi biết, số tiền vừa thanh toán tối qua là 10 triệu. Quả nhiên Dương Vĩ cắn răng, nhưng vẫn đồng ý. Tôi và Dương Vĩ mở một cửa hàng vật liệu xây dựng, bắt đầu từ tay trắng. Nhưng anh ta ngoại tình với bạn gái cũ trong thời gian kết hôn. Còn sinh một đứa con trai nhỏ hơn Tiểu Noãn 3 tháng. Đời trước vì tôi giận không chịu nổi, phải để anh ta trắng tay cút ra khỏi nhà. Kết quả là gặp thiên tai, mọi người đều bị kẹt cùng một chỗ. Đầu tiên là nóng, sau đó là mưa lớn và cái lạnh vô tận. Cuối cùng sau khi nhà không còn vật tư gia đình Dương Vĩ vì một gói mì gói đẩy tôi xuống địa ngục. Đêm đó, tôi đã bị tra tấn vô nhân đạo suốt 4 tiếng đồng hồ. Nhưng nghĩ về con gái mình, tôi chỉ có thể cắn răng sống sót. Nhưng khi tôi về đến nhà, chờ đợi chính mình lại là một cái xác nho nhỏ. Tôi khóc đến tê tâm phế liệt, nhưng vẫn ông Tiểu Noãn chạy đến bệnh viện. Cuối cùng lại chớt cóng trên đường. Có lẽ ông trời đều cảm thấy tôi quá đáng thương, lại để cho tôi quay trở lại nửa tháng trước khi tận thế đến. Tôi bắt đầu thu dọn đồ đạc. Những gì thuộc về tôi trong ngôi nhà này, một chút cũng không để lại cho họ. Tôi gọi cho công ty chuyển nhà, chuyển mọi thứ đến Hồ Sơn Nhã Cư. Địa hình ở đó cao chót vót, khi mưa đến sẽ không ảnh hưởng đến tôi. Căn nhà tôi mua ở tầng trên cùng, 180 m², 4 phòng, 2 sảnh, 2 phòng tắm. Trên sân thượng còn có các xếp rộng 90 m² và sân khấu rộng 90 m². Đây cũng là căn nhà đầu tiên của tôi và Dương Vĩ. Lúc đó vật liệu dùng để trang trí đều là tốt nhất. Bây giờ cũng đỡ rắc rối rồi. Nhìn những người vận chuyển đồ dùng ra vào. Tôi mở điện thoại ra bắt đầu đặt thức ăn ngoài. Đã quá lâu rồi tôi không ăn thức ăn bình thường. Gà rán, cổ vịt, lẩu cay, tôi đặt hơn 500 phần mới dừng lại. Vào ban đêm sau khi tôi dỗ Tiểu Noãn ngủ say, bắt đầu sắp xếp lại kế hoạch của mình. Nếu tôi nhớ không nhầm, nhiệt độ sẽ lên tới 45 độ vào ngày 15 tháng 9. Nó sẽ đạt 50 độ vào ngày mùng 1 tháng 10. Đến giữa tháng 10, có một trận mưa lớn kéo dài 1 tháng. Sau đó nhiệt độ giảm mạnh, mặt đất bắt đầu đóng băng. Cũng chính là lúc này, toàn bộ trật tự xã hội bắt đầu sụp đổ. Bản thân không còn nhiều thời gian nữa. Tôi lập tức gọi điện thoại cho mẹ. Mẹ, mai mẹ và bố đến tìm con nhé. Sao vội quá vậy? Có chuyện gì vậy? Tôi không thể giải thích với bà ấy. Chỉ nói là mình và Dương Vĩ đã ly hôn. Có phải cậu ta bắt nạt con không? Con gái đừng sợ. Ngày mai mẹ sẽ đến ủng hộ con. Cúp điện thoại đi. Tôi đã đặt vé tàu cao tốc cho bố mẹ tôi vào sáng mai. Đời trước ba mẹ cũng đến. Đó là ngày thứ 5 tận thế đến. Nhưng người vẫn chưa kịp đến. Mạch điện và hệ thống thông tin bị hỏng. Cuối cùng, tôi không bao giờ gặp lại họ nữa. Ngày hôm sau, tôi đơn giản lấp đầy bụng. Bắt đầu kế hoạch của ngày đầu tiên. Tôi gọi một người cùng quê làm kinh doanh cửa kính và cửa sổ, để anh ấy đổi tất cả kính thành kính chống đạn nhìn một chiều. Bên ngoài còn phải làm lưới kim cương chống trộm. Cửa cầu thang kia cũng phải được gia cố. Ngôi nhà bên cạnh hình như vẫn không có người ở. Cho dù đổi cũng sẽ không ai phát hiện ra. Bên ngoài còn phải lắp đặt camera ẩn, đảm bảo có thể giám sát 360 độ không có góc để làm việc nhanh. Tôi trực tiếp đưa thêm 5.000 phí khẩn cấp. Tàu cao tốc của bố mẹ còn mấy tiếng nữa mới đến. Tôi mang theo Tiểu Noãn đến ga đường sắt cao tốc, vào một cửa hàng quần áo ở gần đó càn quét, mua 6 xe đẩy lớn đầy quần áo cho Tiểu Noãn. Đủ loại quần áo theo mọi lứa tuổi. Như vậy không cần phải đắn đo nữa. Tôi nhìn thời gian cũng gần đến rồi, lúc này mới vội vã đến ga đường sắt cao tốc đón người. Sau khi về đến nhà, tôi đã nói ngắn gọn về vụ ly hôn. Linh Kỳ, con đừng sợ. Ngày mai mẹ và bố con sẽ đi tìm cặp cầu nam nữ đó. Trong lòng tôi rất cảm động, nhưng đó không còn là vấn đề chính nữa. Tôi đã bịa ra một lý do. Bạn học của con ở viện nghiên cứu nói gần đây sẽ có thời tiết cực đoan xuất hiện. Gia đình chúng ta phải ứng đối thật tốt, để bố mẹ chuẩn bị tâm lý. Tôi còn đặc biệt chọn một bộ phim về thiên tai nghiêm trọng nhất, để họ xem xong hết trước khi đi ngủ. Quả nhiên, sau một đêm truyền bá tư tưởng, bố mẹ đã bị tẩy não thành công. Bây giờ chúng ta cần tích trữ rất nhiều vật tư, nhưng khi ra ngoài mua hàng phải cẩn thận, không thể để ai nhìn ra lỗ hổng.
Trước khi đi ngủ, tôi đã mở camera giám sát bên kia. Gia đình họ coi trọng con trai hơn con gái. Trước đây tôi sợ Tiểu Noãn ở nhà bị bắt nạt, đã bí mật cài một cái camera. Bây giờ bạn có thể xem đám súc sinh kia làm sao có thể sinh tồn trong tận đến thế. Ngày mùng 3 tháng 9, còn 12 ngày nữa là đến ngày tận thế bùng phát. Tôi đổi chiếc A8M thành một chiếc xe lục lăng, không gian rộng lớn, con có thể lén giấu vật tư. Sau đó tôi và bố đi đến thị trường bán sỉ lớn nhất thành phố, mua cờ lê, tuốc, nở vít và các loại đinh khác, mua tấm pin mặt trời và máy thu nước mưa. Cho đến khi xe tải không chứa được nữa, chúng tôi vội vã trở về nhà. Sau khi về đến nhà, mẹ tôi cũng đã lên danh sách vật tư cần thiết rồi. Mặc dù 2 ngày này không tiện ra ngoài mua vật tư, nhưng vẫn có thể mua một số thứ ở trên mạng. Đầu tiên là quần áo người lớn và trẻ em tôi đã mua rất nhiều, đảm bảo mặc 10 năm cũng không lỗi thời. Sau đó là đồ ăn vặt hàng ngày và thức ăn nhanh. Tất cả đều là tính bằng thùng. Thiết bị điện cũng không thể bỏ qua. Tôi đã trưng dụng tài khoản của bố mẹ tôi, nhưng vẫn chưa đủ. Cũng may bây giờ vẫn còn thời gian, vài ngày tới. Mỗi sáng bố mẹ đều đi siêu thị, mua ít rau về. Sau khi ngâm nước thì để trong tủ lạnh. Như vậy có thể bảo quản 2-3 năm không thành vấn đề. Ngày mùng 5 tháng 9, còn 10 ngày nữa là đến ngày chúng tôi đã đến chợ dệt may. 4 bộ chăn lông vũ, chăn mùa hè, miễn là nhìn thấy có thể sử dụng được, đều mua hết. Giữa chừng tôi còn ghé qua cửa hàng đồ dùng ngoài trời, nói với chủ cửa hàng rằng bản thân sẽ đến Nam Cực để xem, yêu cầu chủ cửa hàng bán cho một số trang bị thiết thực. Ngoài ra tôi còn mua 4 con dao găm sắc bén, còn 4 cái xẻng công binh nữa. Chuyến đi này tốn hơn 100 tệ. Xe tải lại đầy ắp. Sau khi về đến nhà, tôi lại lần lượt đặt hàng một số đồ dùng hàng ngày. Ngoài ra còn có nhiều loại sách khác nhau cũng mua. Ngày mùng 6 tháng 9, còn 9 ngày nữa là đến ngày tận thế. Chuyển phát nhanh đã gửi đến rất nhiều rồi. Mẹ đưa Tiểu Noãn đi lấy chuyển phát nhanh. Tôi và bố đến chợ bán sỉ ngũ cốc và dầu lớn nhất. Bột mì trắng, gạo mỗi loại 30.000 dầu đậu phộng, dầu hạt dưa 100 thùng. Tất cả các loại gia vị đều là 20 hộp. Tôi tính sơ lược, 1 mét khối có thể chứa 1.600 cân gạo. Mua xong những thứ này, tầng gác mái cũng chưa bị chiếm hết phần nửa. Tôi bảo ông chủ đem những thứ này về nhà trước. Sau đó tôi lại mua rất nhiều kệ đơn giản. Sau đó, tôi đã đi đến chợ điện tử gần đó, mua 10 máy tính bảng, 20 cục sạc dự phòng. Những gì tải xuống bên trong về cơ bản đều là phim hoạt hình của Tiểu Noãn. Buổi chiều chúng tôi lại đến trạm nước gần đó, đặt mua 100 thùng nước. Bây giờ chúng tôi có máy thu nước mưa và thiết bị lọc nước, 100 thùng này là đủ rồi. Trên đường trở về, tôi lại đến cửa hàng thú cưng mua rất nhiều phân mèo. Đây là ý tưởng rút ra từ tiểu thuyết. Không có nước đi vệ sinh của thật là một vấn đề. Đến tối, sau một ngày bận rộn, chúng tôi không nấu ăn, trực tiếp chọn một nhà hàng lẩu có danh tiếng tốt. Nhìn nồi lẩu nóng hổi trong lòng tôi cảm thán, mấy ngày nữa sẽ không ăn được món ngon này nữa. Hôm nay mọi người đều rất mệt, sau khi ăn xong món lẩu ngon lành liền trở về nghỉ ngơi sớm. Trước khi đi ngủ, tôi đã đặt hàng một đống thuốc hàng ngày, sau đó mới yên tâm đi ngủ. Ngày mùng 8 tháng 9, còn 7 ngày nữa là đến ngày tận thế. 2 ngày gần đây càng ngày càng nóng, sáng sớm mới dậy đã là 33 độ, đến trưa đã đạt 38 độ rồi. Hôm nay vẫn là một ngày mua. Mặc dù chúng tôi rất cẩn thận, nhưng thường xuyên mua đồ như vậy vẫn khiến người quản lý hoài nghi. Tôi về nhà liền nói với ba mẹ, gần đây hành động cũng phải cẩn thận một chút. Cho đến bây giờ, những thứ nên mua về cơ bản đã gần như đủ rồi, nhưng vẫn còn một số thứ không lưu thông trên thị trường cũng phải chuẩn bị một chút. Lần này tôi đi đến một ngôi làng trong thành phố, đó là một chợ đen bí mật. Tôi đã bỏ tiền mua 3 thanh trường đao, 2 cái rìu, 1 cây súng bạc sáng khác. Trong ngày tận thế này, tôi cũng phải có lòng phòng người. Ở nhà hiện tại gần như không có chỗ đặt chân. Phòng khách, phòng ăn, bao gồm cả phòng ngủ đều chất đầy vật tư. Tôi đọc trong tiểu thuyết, người trọng sinh đều có không gian có thể bảo quản vật tư. Nhưng tôi đã lấy, tất cả vòng tay và vòng cổ đều nghịch qua một lần, cũng không thấy thay đổi gì. Chỉ có thể ngoan ngoãn chấp nhận số phận. Ngày mùng 9 tháng 9, còn 6 ngày nữa là đến ngày tận thế. Cuộc sống gia đình cũng dần có quy luật. Buổi sáng đi mua đồ, buổi chiều ở nhà sắp xếp đồ đạc. Ngày 14 tháng 9, còn 1 ngày nữa là đến ngày tận thế bùng phát. Hiện tại trong tay còn 130 vạn. Tôi đến ngân hàng đổi 1 vạn sang vàng, lấy hết 30 vạn còn lại ra. Bây giờ trong nhà ngoại trừ 2 phòng ngủ dùng để ngủ, những nơi còn lại đều dùng để chứa vật tư. Cả nhà ngồi cùng nhau, yên lặng ăn một bữa bánh chèo, tận hưởng sự bình yên cuối cùng. Ngày 15 tháng 9, ngày đầu tiên tận thế bùng phát. Buổi sáng tôi bị kẻ nóng đánh thức, mới 7 giờ, nhiệt độ đã lên tới 39 độ. Trên mạng đều phàn nàn, hôm nay nhiệt độ cao nhất sẽ lên tới 45 độ. Mấy ngày nay chúng tôi không ra ngoài, bình thường vừa chơi đùa với Tiểu Noãn vừa tập thể dục. Ngày thứ 7 tận thế bùng phát, nhiệt độ đã lên tới 48 độ. Máy biến áp thỉnh thoảng bốc cháy. Mỗi nhóm WeChat đều là những lời phàn nàn. Nhiều người ban đêm không về nhà, trực tiếp đến bờ sông dựng lều, uống bia và ăn thịt nướng. Ngày thứ 10 tận thế bùng nổ, nhiệt độ lên tới 50 độ. Mất điện đã trở thành chuyện thường ngày. Tất cả các đơn vị đều bắt đầu làm việc tại nhà. Sinh viên cũng tham gia các lớp học trực tuyến. Nhưng không có điện, mọi thứ trở thành trò đùa. Tôi nhớ lại kiếp trước, đến ngày mùng 1 tháng 10 mới lên đến 50 độ. Không biết vì sao lần này lại xuất hiện sớm như thế. Trong nhóm chủ sở hữu bắt đầu có người mua máy phát điện. Chỉ trong 1 phút đã có hơn 30 người đặt hàng. Như vậy tôi cũng thuận lý thành chương mở điều hòa, gió mát thổi tới.
Đây chắc chắn sẽ là một đêm yên bình. Đột nhiên tôi nhớ ra điều gì đó. Tôi ngồi dậy khỏi giường. Chồng tôi sau khi phát tài muốn ly hôn với tôi không ngần ngại đồng ý. Nhanh chóng thu dọn đồ đạc và về nhà. Ngày tận thế đã đến. Bão tuyết gào thét. Khi tôi ở trong ngôi nhà ấm áp, ăn thịt nướng và lẩu. Chồng cũ và tình nhân thì lạnh đến mức run rẩy. Ăn bánh bao khô mốc, tự an ủi bản thân. Chúng ta có tiền mà, có tiền thì có thể mua được mọi thứ. Tôi nhớ lại cảnh kiếp trước chất cóng trong tuyết. Có tiền có thể mua được mạng của mình không? Vừa mới nằm xuống, tôi đột nhiên nhớ ra điều gì đó. Tôi ngồi dậy khỏi giường, trực tiếp đi tìm ba mẹ. Con nói sao chúng ta lại không mua xăng và dầu đi sân? Bố nghe xong cũng hơi vội vàng, không có nhiên liệu. Vậy thì hai cái máy phát điện đó cũng chỉ là vật trang trí. Bây giờ chúng ta mua dầu đi, càng sớm càng tốt. Khi tôi đến trạm xăng, ông chủ nghe nói là dùng cho máy phát điện. Lập tức có suy nghĩ không tốt. Trạm xăng thông thường của chúng tôi không được tùy ý bán xăng, dầu ra ngoài. Tôi vừa nhìn liền biết ông chủ đang giở trò gì ngay lập tức. Chúng tôi sẽ trả gấp 3 lần. Tôi đã mua 20 thùng dầu đi sân và xăng. Mấy ngày sau đó, chúng tôi cũng đã kiểm tra lại và mua thêm vật tư bổ sung. Bây giờ không chỉ đi làm và đi học tại nhà, ngay cả trung tâm mua sắm và cửa hàng cũng đổi thành mở cửa vào buổi tối. Buổi tối ra ngoài đã trở thành chuyện bình thường. Thời tiết này trong năm nay sẽ không kéo dài, nhưng không chắc chắn sẽ không lặp lại. Phải thích ứng với cảm giác này. Nhiệt độ ban đêm thấp hơn nhiều so với ban ngày. Gia đình tôi đến quảng trường mua sắm gần nhất để ăn cơm, nhân tiện mua đồ. Nhưng không ai ngờ, lại gặp phải đôi cẩu nam nữ Dương Vĩ. Liễu Như Mộng trêu miệng nụ cười trà xanh, thật trùng hợp. Không ngờ lại gặp cô ở đây. Trong lòng tôi cảm thấy buồn nôn, thật là xui xẻo. Ăn một bữa cũng có thể đụng phải cô. Chị Linh Kỳ, chị đừng tức giận. Em và Vĩ Vĩ chỉ trùng hợp đi ngang qua đây. Nếu chị không thích, bây giờ chúng em sẽ rời đi ngay. Bố mẹ tôi cũng coi như là nhìn rõ được quan hệ của hai người này. Bố tức giận trực tiếp ném một bạt tay qua. Ôi, bố làm gì vậy? Đừng gọi tôi là bố. Tôi không gánh nổi đâu. Tôi nói cho cậu biết, sau này tránh xa Linh Kỳ và Tiểu Noãn một chút. Nếu không thì cẩn thận cây nấm kim châm kia của cậu. Liễu Như Mộng giả vờ bày dáng vẻ như cô dâu nhỏ. Chú, dì, đều trách cháu không tốt. Hai người đừng trách Vĩ Vĩ. Chị Lâm Kỳ, Vĩ Vĩ rất nhớ Tiểu Noãn. Chúng em sắp chuyển đến Hồ Sơn nhà cư rồi. Đến lúc đó Tiểu Noãn có thể đến nhà làm khách. Tôi không ngờ Dương Vĩ vẫn còn có thể mua nhà cho Liễu Như Mộng ở Hồ Sơn nhà cư. Nhưng đó không phải là điều xấu. Đến lúc đó tôi có thể tận mắt chứng kiến các người sẽ chết như vậy còn thú vị hơn nhiều so với xem camera giám sát. Sau đó tôi nhìn vào điện thoại. Đã 9 giờ rưỡi rồi, thật sự không có thời gian lãng phí với hai tên cặn bã này. Tôi đưa bố mẹ đi thẳng vào siêu thị. Siêu thị bật điều hòa, bên trong có rất nhiều người, nhưng mọi người đều nhàn nhã đi dạo, không có ý thức tích trữ vật tư. Tôi biết đó chỉ là bình tĩnh trước cơn bão. Bây giờ thoải mái cỡ nào, sau này sẽ điên cuồng đến cỡ đó. Ngay lúc này, Tiểu Noãn đột nhiên ngẩng đầu nhìn tôi. Mẹ ơi, chúng ta không cần bố nữa sao? Tôi không biết phải trả lời con bé như thế nào. Tiểu Noãn, bố đã phạm sai lầm. Bây giờ cần phải tiếp nhận trừng phạt. Tôi không chắc con bé có hiểu không, nhưng lần này tôi phải bảo vệ con bé. Ngày thứ 16 của tận thế, nhiệt độ đã lên tới 15 độ. Tất cả các tin tức đều kêu gọi mọi người đừng ra ngoài, để tránh tổn thất không cần thiết. Bây giờ nhiệt độ ban đêm vẫn hơn 40 độ. Tôi không chịu được nóng, đi theo bố đi ra siêu thị. Không biết có phải là hiệu quả của tin tức hay không. Tối nay siêu thị có rất nhiều người, đang điên cuồng tích trữ vật tư. Vật tư trong nhà tôi đã nhiều rồi, không cần phải dành với họ. Đến khu vực sản phẩm dành cho mẹ và tôi lấy rất nhiều nước vệ sinh cho bé và chất chống muỗi. Nhưng thứ này người lớn và trẻ em đều có thể dùng được. Và cuối cùng khi về nhà, chúng tôi gặp một người đàn ông thần bí. Không ngờ sau khi anh ấy ra khỏi thang máy, đã đến căn nhà 2102 bên cạnh. Nhưng trong ký ức của tôi, nhà bên cạnh chưa bao giờ có người ở. Về đến nhà tôi lại dặn ba mẹ gần đây phải cẩn thận một chút, cố gắng ở nhà. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng ồn ào do cải tạo phòng ốc. Cái này đều là tận thế rồi, sao còn có tâm trạng trang trí, thật kỳ lạ. Tôi vừa ăn sáng vừa xem tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Trong nhóm có thêm một người mới, biệt danh là 2102. Anh ấy còn gửi rất nhiều phong bì màu đỏ. Bởi vì cải tạo nhà cửa làm phiền hàng xóm, xin mọi người thứ lỗi. Ăn sáng xong tôi quyết định đi gặp người này. Sống chung trên một tầng trong tận thế, mặc dù là duyên phận, nhưng cũng có nghĩa là nguy hiểm. Tôi mang một túi rác đến cửa. Cửa nhà 2102 này rõ ràng là mới đổi. Hơn nữa lại là cửa chống đạn giống như nhà tôi. Sao cái này lại giống y hệt nhà tôi vậy? Chẳng lẽ người này cũng có dị năng gì đó ở trên người sao? Vào lúc này, chủ nhà 2102 cũng ra ngoài. Tôi là hàng xóm kế bên. Nhà anh đang sửa chữa à? Vâng, xin lỗi vì đã làm phiền đến cô. Không sao đâu, nhưng hình như trước đây tôi chưa từng gặp anh. Tôi vẫn luôn phục vụ trong quân đội, gần đây mới lui về. Bên này cũng vừa đến đây. Thì ra là như vậy, quân nhân nghỉ hưu, trong xương hẳn là có chút chính khí đi. Hy vọng sau này chúng ta sẽ không trở thành kẻ thù của nhau. Hôm qua thấy trong nhà cô có người lớn tuổi, lấy cái này về cho chú uống đi. Đây là rượu Mao Đài mà, sao vừa gặp mặt đã tặng như nước khoáng cho người ta vậy? Ôi, anh cũng khách khí quá rồi, vừa gặp đã tặng đồ. Cứ nhận đi, nhà tôi còn rất nhiều, sau này chú muốn uống thì đến tìm tôi. Vừa vặn chúng ta làm một cái cừu đặt tử. Sau khi tôi nhận lấy,
Tôi mỉm cười nói lời tạm biệt với anh ấy. Về nhà và đóng cửa lại, tôi lập tức thu biểu tình khó xem của mình lại. Con gái à, có chuyện gì vậy? Cho bố nè. Bố tôi do dự 3 giây, sau đó hài lòng mạn ý cười đùa. Hôm qua bố đã nhìn ra tên nhóc kia không phải là người xấu. Chúng ta cũng đừng quá căng thẳng. Bố, định lực của bố không ổn rồi. Một chai mao đài đã mua chuộc được bố. Vậy sau này còn có những viên đạn bọc đường khác. Bố có chịu được không? Trong tận thế, tôi chỉ có một niềm tin, không làm người xấu, không làm thành mẫu. Ngay lúc này, trong nhóm chủ sở hữu đột nhiên gửi đến một thông báo. Bắt đầu từ ngày mai, khu vực này bắt đầu bán nước. Cung cấp 2 giờ từ 12 giờ trưa đến 2 giờ chiều. Cung cấp 2 giờ từ 9 giờ tối đến 11 giờ tối. Thì ra, một nhà máy điện ở ngoại ô phía Nam bị cháy vì nhiệt độ cao. Để bảo đảm, tất cả các khu vực gần đó đều phải tiến hành cửa hàng bán nước. Trong nhóm nhất thời là một chàng than khóc. Tôi trực tiếp bỏ qua. Dù sao trong nhà đã chuẩn bị rất tốt, mất nước và mất điện cũng sẽ không ảnh hưởng đến chúng tôi. Người trang trí bên cạnh mới dừng lại lúc 5 giờ chiều, nhưng công nhân chỉ đi sau khi trời tối hoàn toàn. Tôi quan sát thấy nhà anh ấy cũng có một máy phát điện. Trong nhà cũng lắp đặt điều hòa, nếu có đủ nguồn cung cấp, cuộc sống của nhà 2102 hẳn sẽ trôi qua. Lúc này tôi chợt nghĩ, trang trí của anh ấy cũng là tiêu chuẩn cao. Chẳng lẽ cũng là trọng sinh trở về như tôi sao? Hay là anh ấy biết trước một số tin tức? 9 giờ tối, thợ trang trí và chủ nhà 2102 cùng nhau ra ngoài. Tôi theo dõi họ qua camera giám sát. Khi đang đứng chờ thang máy đến, 2102 ngẩng đầu lên nhìn. Anh ấy đã phát hiện camera. Khả năng chống điều tra rất tốt. Tôi vội gọi bố mẹ. Xác định 2102 là nhân vật nguy hiểm nhất, không được xem nhẹ. Con gái à, con sợ cậu ấy cũng biết chuyện thời tiết bất thường à? Có khi nào trong nhà cậu ấy cũng có người làm việc ở viện nghiên cứu không? Đã nói với cậu ấy một số tình huống, suýt nữa thì quên mất. Bố mẹ tôi bây giờ vẫn chưa biết gì về chuyện tôi sống lại. Cái này không rõ, nhưng không thể xác định anh ta rốt cuộc là bạn hay thù. Chúng ta phải cẩn thận. 11 giờ tối, bố gọi tôi đến xem camera an ninh. 2102 đã trở lại. Người đàn ông đó mua rất nhiều đồ. Nhìn bột mì, gạo, giấy vệ sinh, vật tư sinh hoạt cần có đều có. Điều này rất giống với sự chuẩn bị của tôi. Một người lại tích trữ nhiều đồ ăn như vậy, nếu nói trong đó không có điều bí ẩn, ai cũng không tin. Những nghi ngờ trong lòng tôi càng ngày càng lớn. Cái tên này, rốt cuộc là ai? Ngày thứ 18 của tận thế. Đến sáng, nhiệt độ đã lên tới 56 độ. Hôm nay là ngày đầu tiên bị hạn chế điện nước. Sáng sớm thức dậy, phòng ngủ giống như phòng tắm hơi. Lướt nhóm chủ sở hữu đã trở thành sở thích. Ai ai cũng lên án thời tiết kỳ lạ này. Trước đây rất nhiều người đã mua máy phát điện. Bây giờ tôi cũng có thể quang minh chính đại sử dụng điều hòa không khí. Trong nhóm có người đang khoe đồ ăn ngon. Hơn nữa còn chào đón những người hàng xóm không có máy phát điện đến đó làm khách. Có người thứ nhất thì sẽ có người thứ hai. Thời gian nấu ăn ở nhà sẽ không bao giờ gây thêm rắc rối cho đất nước. Mà trong khu phố thật sự có người đi ké điều hòa không khí và đồ ăn ngon. Ngay sau đó họ gửi ảnh bữa tối vào nhóm. Trong lòng tôi cười nhạt, thật là một lũ ngốc nghếch. Trong thời tận thế, lòng người là rẻ tiền nhất. Tôi không dám làm chuyện ngu ngốc dẫn sói vào nhà. Đột nhiên một video bị đẩy tới. Sau khi mở video, tôi lại bị sốc một lần nữa. Chỉ thấy một người, toàn thân đều là những vết phồng rộp màu đỏ dày đặc. Khi chạm vào sẽ chảy ra mủ. May mà tôi không bị ám ảnh quá mức. Như vậy cũng kinh khủng quá rồi. Tôi càng nhìn càng sợ. Thì ra tình huống này đã xuất hiện từ mấy ngày trước rồi, chỉ lan truyền trên quy mô nhỏ. Đó là gì vậy? Bị cháy nắng? Không đúng, chắc là sáu khuẩn. Hơn nữa không thể thoát khỏi liên quan với nhiệt độ cao. Đột nhiên trong nhóm chủ sở hữu cũng có người chuyển tiếp video. Trong nhóm lập tức bùng nổ. Tình huống này là gì? Thật là kinh khủng. Chắc là bệnh ngoài da. Có thể là nhiễm nấm. Có ai trong khu phố của chúng ta xuất hiện tình huống này không? Nhìn thấy tin nhắn này tôi cũng muốn biết. Nhưng không có ai trả lời. Quản lý tòa nhà vội vàng trấn an, mọi người đừng hoảng sợ. 2 ngày nay cố gắng đừng ra ngoài, khử trùng tại nhà, rác vứt đi kịp thời. Không tin lời đồn, không chờ thông báo chính thức. Tôi lập tức đặt điện thoại xuống, gọi bố mẹ qua đây. Bố mẹ, hiện tại bên ngoài đang xuất hiện mụn nước màu đỏ, không biết có lây nhiễm hay không. Chúng ta phải nhanh chóng dọn dẹp nhà cửa một lần nữa, phòng ngừa trước. Tôi không muốn người nhà mắc bệnh này. Sau khi dọn dẹp nhà cửa, tôi còn cố ý chạy vào trong hành lang, xịt nước khử trùng các góc. Tất nhiên cũng bao gồm cửa nhà số 2102. Nếu nhà anh ấy bị bệnh, chúng tôi tự nhiên cũng không thoát được. Ngay lúc này, 2102 đi ra, mùi nước khử trùng nồng nặng. 2102 rõ ràng nhăn mày. Có cần giúp gì không? Không cần đâu, gần đây rất nhiều người bị bệnh ngoài da, có thể là sáu khuẩn. Sau khi tôi khử trùng hành lang, sau này, rác chúng tôi lấy ra sẽ vứt đi vào ngao tối hôm đó. Có được không? Mê mơ, không thành vấn đề, nếu cần thì có thể đến gõ cửa. Tôi ở nhà cả ngày. Ở nhà cả ngày. Đó là buổi tối không có ở đây. 2102 này có quá nhiều bí mật. Xem ra sau này vẫn là ít tiếp xúc một chút. Ngày thứ 20 của tận thế, nhiệt độ lên đến 60 độ. Điện và nước cung cấp mỗi ngày mồng 4 tiếng, hiện tại biến thành 2 tiếng. Những người trong nhóm chủ sở hữu phát điên tắc tên quản lý, nhưng quản lý tiểu khu giống như đã biến mất. Không trả lời một tin nhắn nào. Nhiều trẻ em và người già không chịu đựng được nhiệt độ cao như vậy. Cả ngày, âm thanh của xe cấp cứu trong khu phố không bao giờ dừng lại. Và điều tôi lo lắng nhất vẫn đến. Mụn nước màu đỏ được gọi là phát ban, là một bệnh về da sau khi phơi nắng. Chính quyền kêu gọi người dân không được ra ngoài.
tự bảo vệ bản thân. Hiện nay, các chuyên gia cũng đang nỗ lực nghiên cứu trong khi đó vaccine để tránh tiếp xúc không cần thiết. Các cơ sở kinh doanh lớn bắt đầu thực hiện kiểm soát im lặng. Hiện nay rất nhiều nơi đã mất nước, mất điện, mà Hồ Sơn Nhã Cư cũng không kiên trì đến trưa, đã không còn nước và điện. Đến 9 giờ tối vẫn chưa hồi phục, trong nhóm chat bắt đầu rơi vào bất an. Nhiều người hỏi quản lý nguyên nhân, nhưng không ai trong số họ nhận được câu trả lời. Cuối cùng, có một chủ sở hữu có nguồn tin tức nhanh nhạy đã mang thông tin có giá trị. Máy phát điện của tòa nhà đã hết nhiên liệu rồi, bây giờ lại không thể ra ngoài mua sắm, cho nên không thể cung cấp điện được nữa. Hóa ra quản lý không còn nhiên liệu để sản xuất điện nữa. May mà chúng tôi đã có chuẩn bị trước nhiên liệu và nước uống. Ngay cả khi mất nước và điện cũng sẽ không bị ảnh hưởng. Trong nhóm chủ sở hữu vẫn không ngừng thông báo, tất cả đều là cầu xin đi mua nhiên liệu, cho đến khi 0902 trước kia kêu gọi mọi người mua máy phát điện nói, đóng góp một chút nhiên liệu ra ngoài khi khẩn cấp. Hướng gió trong nhóm, từ lời khuyên ban đầu đến lời khiển trách. Những tin nhắn phía sau tôi thật sự không xem được nữa, thấy chưa? Miễn là nó liên quan đến lợi ích của chính mình. Tất cả mọi người đều ích kỷ. Đây là nhân tính trong thời tận thế. Ngay khi tôi thầm vui mừng vì bản thân không ảnh hưởng đến, chuông cửa nhà tôi bông bị bấm. Muộn thế này là ai? Tôi nhìn thấy 2 người đàn ông và một người phụ nữ. Đây hình như là người ở tầng 20 dưới. Tôi nhấn nút gọi điện thoại. Có chuyện gì không? Chị gái, xin chào. Chúng tôi là hàng xóm ở tầng dưới. Trước đây thấy nhà chị có bật điều hòa. Nhà chị chắc là có máy phát điện. Người phụ nữ đó thấy tôi không có phản ứng gì, tiếp tục nói là như thế này, em bé nhà tôi còn quá nhỏ, có thể ở nhờ nhà chị một lúc được không? Trong nhà nóng quá, đứa trẻ không chịu nổi. Được không? Thật ngại quá, không tiện lắm. Nói xong tôi trực tiếp nhấn nút kết thúc, cho các người vào cái bùa ấy. Nếu đồng ý không phải toàn bộ vật tư trong phòng của bà đây đều bị lộ sao? Người phụ nữ hét lên 2 tiếng, thấy tôi không trả lời nữa, lúc đi còn vỗ cửa. Nhìn khẩu hình là biết không phải là lời tốt đẹp gì, nhưng điều tôi không ngờ là họ đi thẳng về phía nhà 2102, chỉ là kêu nửa ngày cũng không ai mở cửa. Ha ha, đẹp lắm. Lần sau tôi cũng không lên tiếng nữa, giả chớt ai mà không biết. Xem ra tạm thời không thể bật điều hòa được nữa, hay là bật quạt sẽ an toàn hơn một chút. Đúng lúc này mẹ có chút lo lắng nói, Lâm Kỳ, dưới lầu có một đứa trẻ, ước chừng khoảng 3-4 tuổi. Nếu không thì cho bọn trẻ vào đi. Nó nhỏ như vậy, bố liếc mắt một cái. Hôm nay bà cho nó lên đây, ngày mai thì sao? Ngày kia thì sao? Bố nói đúng, trong tình huống này chúng ta tuyệt đối không thể mềm lòng. Nếu hôm nay mẹ để họ đến đây, ngày mai không cho đến, họ không chỉ không biết ơn mẹ, mà còn mắng mẹ nữa đó. Bố tôi gật đầu đồng ý với tôi. Đây chính là tâm lý một đấu gạo một đấu thù. Đúng lúc đó chuông cửa lại vang lên, tôi giận dữ quay đầu lại. Còn chưa hết nữa à? Mở camera giám sát phát hiện trước cửa là 2102. Tôi không dám mở cửa, nhấn phím cuộc gọi trực tiếp. Xin chào, có chuyện gì không? Tôi là nhà bên cạnh 2102. Tôi vừa thêm WeChat của cô. Cô nhìn thấy thì chấp nhận nhé. Ngoài ra, quả dưa hấu này tặng cho cô ăn. Cái quái gì vậy? Chỉ là đến đây để gửi dưa hấu thôi à? Tôi trực tiếp mở cửa đi ra ngoài. Có chuyện gì không? Ngày đầu tiên ngừng nước, cắt phía Ác Linh ở tầng dưới liền đến gõ cửa muốn dùng cái điều hòa. Mà người hàng xóm bí ẩn lúc này cũng gõ cửa nhà tôi. Rốt cuộc là anh ấy có chuyện gì vậy? Hôm nay dưới lầu đến gõ cửa, có phải là họ cũng đến nhà cô rồi không? Đúng vậy, tôi đã từ chối rồi. Đã có nhóm đầu tiên thì sẽ có nhóm thứ hai. Tôi nghĩ chúng ta nên đứng cùng chiến ta. Ý anh là sao? Tôi ngạc nhiên. Không ngờ anh ấy lại đứng cùng chúng tôi. Tầng này chỉ có 2 nhà chúng ta thôi. Hơn nữa trong nhà đều có rất nhiều lương thực, ngay cả máy phát điện cũng bị theo dõi. 2102 lắc điện thoại. Lúc này tôi mới phản ứng lại, không ngờ người dưới lầu lại lên án tôi trong nhóm, không cho họ dùng ké điều hòa. Thật sự là đầu óc có nước mà. Đừng để ý đến họ. Loại người không biết xấu hổ này chắc chắn sẽ lên một lần rồi lại một lần. Chúng ta khóa cửa an ninh ở cầu thang, có thể tiết kiệm rất nhiều rắc rối. Ha ha ha, điều này vừa đúng ý tôi. Lúc đầu lắp đặt cửa an ninh này là để ngăn người dưới lầu lên. Bây giờ cuối cùng cũng có ích. Tôi đã nói mã cửa an ninh cho 2102, lại lấy nước khử trùng, xịt hết từ trong ra ngoài. 2102 cũng đi cùng toàn bộ. Tôi là Địch Địch Kiệt. Tên cô là gì? Tôi là Linh Linh Kỳ. Chúng ta đoàn kết cùng một chiếc tao. Những người ngoài kia không tốt, có vấn đề gì thì cứ gọi tôi là được. Được, chúng ta cùng nhau vượt qua khó khăn này. Địch Địch Kiệt trông rất khỏe mạnh, nhìn là biết rất giỏi đánh nhau. Hơn nữa còn là cửu quân nha. Có thể làm bạn vẫn tốt hơn làm kẻ thù. Vẫn là đứng cùng một chiến tuyến tốt hơn. Sau khi trở về tôi đem kể lại đơn giản với bố mẹ một chút, nhưng lòng phòng người là không thể thiếu, vẫn phải cảnh giác một chút. Lúc này nhóm chủ sở hữu lại sôi nổi. Hóa ra khu phố của chúng tôi cũng xuất hiện tình trạng vết phỏng rộng. Bệnh nhân đã được CDC đưa đi rồi. Chỉ là những người còn lại thì rất sợ hãi. Tôi hừ lạnh một tiếng, càng sợ hãi càng dễ xảy ra chuyện. Đến tối, khu phố cuối cùng cũng dừng lại. Xe cấp cứu hình như cũng không đến. Hôm nay dưới lầu lên gõ cửa, nó khiến tôi có cảm giác nguy hiểm. Từ khi tận thế đến bây giờ, chúng tôi luôn làm việc cẩn thận, nhưng cuối cùng vẫn bị người ta chú ý tới. Có vẻ như đã đến lúc thay đổi. Tận thế bùng nổ ngày thứ 20, ngày càng có nhiều người muốn mua thức ăn. Mặc dù trước đây mọi người cũng tích trữ rất nhiều thứ, nhưng nhiệt độ quá cao, rất nhiều thức ăn bị hỏng.
9 giờ sáng, trên radio phát tin tức tốt để đảm bảo cuộc sống bình thường của công chúng. Mỗi con phố sẽ mở một siêu thị lớn. Người dân có thể đi mua sắm vào buổi tối, tự bảo vệ bản thân thật tốt. Có thể mua đồ rồi, chúng ta có muốn đi không? Tất nhiên là phải đi rồi. Nếu không đi thì dễ bị người ta theo dõi hơn. Tối nay con sẽ đi với bố. Mẹ ở nhà chăm sóc Tiểu Noãn nhé. Các người phải cẩn thận. Yên tâm, chúng ta sẽ ổn thôi. Bây giờ không chỉ có tôi muốn đi, trong nhóm còn có không ít người muốn phòng sự tình tệ hơn. Họ hẹn nhau cùng ra ngoài mua vật tư. Dù sao thời tiết cũng nóng như vậy, không có xe thì đi cái máy điều hòa cũng tốt. 2 ngày nay tôi còn phát hiện một chuyện kỳ lạ. Bên ngoài bỗng nhiên xuất hiện rất nhiều ruồi đậu xanh và muỗi chân dài. Theo lý thuyết, nhiệt độ cao như vậy, thứ này hẳn là bị nóng chốt mới đúng. Sao đột nhiên lại có? Không phải là đột biến rồi chứ? Có vẻ như việc ra ngoài mua sắm phải được sắp xếp ngay lập tức. Sau khi ăn trưa xong, tôi bắt đầu xem các bài viết gần đây. Quả nhiên có đề cập đến ruồi đậu xanh và muỗi chân dài. Có người nói do nhà mình không vứt rác, kết quả bị tiểu đoàn đậu xanh bao vây. Thậm chí còn có người bị muối đốt, trực tiếp đưa đến bệnh viện cứu hộ. Tôi sợ quá, nhanh chóng phun nước khử trùng bên trong và bên ngoài. Sau đó lại phun ở hành lang một lần nữa. Quả nhiên ở đây đã có dấu chân của muỗi rồi. Khi nó bị phun ngất, tôi lại giẫm mạnh một chân, 2 chân, tiết kiệm gây rắc rối cho gia đình. Tiết kiệm gây con bọ cho gia đình này. Đúng lúc đó có tiếng cười vang lên. Địch Kiệt, anh làm gì vậy? Tôi không có gì, xuống lầu đổ rác thôi. Tôi lúc này mới phát hiện ra trước cửa nhà mình cũng không còn nữa. Tôi nhìn anh ấy, chỉ là một cái nhấc tay thôi, không cần phải cảm ơn. Không phải cô cũng đã khử trùng giúp cảm ơn sao? Tôi chỉ thắc mắc, giữa ban ngày ban mặt, anh ra ngoài không sợ chớp nắng sao? Gần đây có rất nhiều muỗi và ruồi đậu xanh, hình như lực sát thương rất mạnh. Các cô đi ra ngoài cẩn thận một chút. Hành lang của chúng ta cũng phải khử trùng và khử trùng mỗi ngày. Mơ. Được. Tôi suy nghĩ rồi lại đưa ra một ý kiến mang tính xây dựng. Nếu có thể, tốt nhất là anh cũng nên tắm cho chó của mình. Vâng. Tên này sẽ không nói gì khác nữa, phải không? Nhưng mà đã đồng ý thì vẫn tốt hơn là từ chối. Tôi không muốn ở đây nói chuyện với anh ấy nữa. Xịt xong thì nhanh chóng về nhà. Đến tối, nhiệt độ gần 40 độ. Tôi tranh thủ thời gian đi ra ngoài cùng bố. Lần này là đến siêu thị mở gần nhất. Tôi vừa đến cửa thì bị dọa. Cảnh tượng này chỉ thường xuyên nhìn thấy trong các bộ phim cảnh sát. Hiện nay siêu thị mỗi lần chỉ có 50 người tiến vào. Hơn nữa chỉ có thể dùng tiền mặt 200 tệ mua vật tư. Chúng tôi đến sớm, rất nhanh được đi vào. Chỉ là một túi gạo 5 cân đã hết 200 đồng rồi. Giá này cũng chênh lệch quá. Tôi nhanh tay mua mấy túi thức ăn mà trước giờ chưa từng chạm vào. Bố mua 2 bắp cải và 10 quả trứng. Đi về phía quầy thu ngân. Bây giờ là cho dù có đắt cũng có người không mua thì chờ bị đói thành tiêu bản đi. Đời trước, tất cả đều là Dương Vĩ và Liễu Như Mộng đi mua vật tư. Cũng không biết có giống hôm nay không. Đúng lúc đó tôi nghe thấy một tiếng chó sủa. Linh Kỳ, thật sự là cô à? Thật kinh tởm, đúng là nghĩ đến cái gì thì cái đó tới ngay. Cô mua được gì thì chia cho chúng tôi chút đi. Dựa vào cái gì? Cút đi. Dương Vĩ, mặt anh rốt cuộc là dày đến mức nào? Dám mở miệng xin đồ tiếp tế của tôi. Thẻ tín dụng của tôi bị mất rồi, giờ không làm lại được. Tiền trong tay Mộng Mộng cũng tiêu gần hết rồi. Cô chia cho chúng tôi một chút thẻ tín dụng làm xong, tôi sẽ trả lại cho cô. Còn muốn làm lại thẻ tín dụng? Là anh tự mình mơ tưởng à? Mau cút đi. Nếu không cút đi, tôi sẽ gọi người khác. Chị Linh Kỳ, chị chia cho chúng em một chút đi. Sau này chúng em sẽ trả lại cho chị gấp đôi. Cầm cái mồm thối của cô lại. Một bà cô già như phụ nữ 50 tuổi như cô còn dám gọi tôi là chị. Cô không chỉ có não có vấn đề, mắt cũng bị mù rồi à? Cô làm gì đó? Đừng hòng bắt nạt Mộng Mộng. Tôi cứ tưởng sẽ ngã mạnh xuống đất. Không ngờ lại được một đôi tay to đỡ lấy. Dám đánh lén à? Dương Vĩ, tên rác rưởi nhà anh. Không ngờ lại gặp Địch Kiệt ở đây. Không sao, cảm ơn anh. Lúc đó tôi thấy bố tôi bước ra khỏi xe, trong lòng nhất thời càng có thêm chỗ dựa. Dương Vĩ, anh muốn tiền phải không? Tôi sẽ cho anh biết ở đâu có. Đến đây đi, tôi chỉ nói với một mình anh thôi. Tôi nhìn anh ta tươi cười tiến tới, đột nhiên lấy ra bình xịt cây phòng sắt điên cuồng phun vào mặt Dương Vĩ. Khi anh ta lấy tay che mặt, tôi mạnh mẽ đá mạnh vào chỗ hiểm của anh ta. Cho anh dám vứt bỏ Tiểu Noãn này. Lần này đá cho trứng của anh vỡ tan luôn. Cảm giác đau đớn đó, chỉ có những người thường xuyên bị đá trứng mới hiểu sâu sắc. Lúc này tâm trạng tôi rất tốt, đối mặt với Địch Kiệt, liền nhanh chóng bỏ chạy lên xe của mình và phóng đi. Người phụ nữ này đủ độc, đủ cay, không thể trêu chọc cô ấy được. Hôm nay người ra ngoài mua đồ cũng rất nhiều. Khu phố im lặng 2 ngày cuối cùng cũng trở nên sôi động nhưng vẫn không có điện. Về nhà buộc phải leo cầu thang, nhưng vừa đi đến tầng 20 thì gặp phải khách không mời. Các anh ra ngoài mua đồ về à? Có nhiều người không? Tận thế bùng phát ngày thứ 20. Cuối cùng chúng tôi đã chờ đợi sự giúp đỡ của chính phủ. Nhưng vừa mua vật tư trở về lại gặp phải khách không mời mà đến. Các anh ra ngoài mua đồ về à? Có nhiều người không? Hóa ra là cư dân ở tầng 20. Rất nhiều. Vậy những vật tư các người mua được có thể chia lại cho tôi một chút được không? Tôi sẽ trả tiền lại. Muốn ăn thì tự đi mà mua. Bản thân chúng tôi còn không đủ dùng. Cô gái kia bĩu môi. Vậy ngày mai các người còn đi nữa không? Có thể mua giúp tôi một chút không? Tôi thật sự phục luôn rồi. Bản thân mình cũng không phải không có tay, không có chân. Ở nhà vẫn còn một vị đại gia. Không thể tự đi được à? Tôi vô cùng hứng thú nhìn đồ ngốc đối đa. Được rồi, vậy mấy giờ ngày mai các người đi? Tôi muốn mua một ít rau quả. Thêm 20 cân gạo là được rồi.
Nếu cô có thể trả phí chạy bộ 20.000 trước. Cái gì? Cô điên à? 20.000? Cô xem tôi là kẻ ngốc phải không? Tai cô bị điếc à? Phí chạy bộ 20.000. Nếu không thì cô đói đi. Người phụ nữ này đúng là nổi danh lười biếng. Sau khi về nhà, mẹ tôi lập tức lấy nước khử trùng phun một trận. Không có cách nào, dù sao bây giờ có rất nhiều sáu rút, sáu khuẩn. Không thể không đề phòng. Mẹ, hôm nay ở siêu thị, con tình cờ gặp Dương Vĩ và tiểu tam của anh ta. Họ còn muốn cướp đồ của con. Bị con đá cho một cước, chắc là cậu nhỏ sắp bị hủy. Tên rồi. Đó thật kinh tởm. Sau này cứ tránh đi. Dính vào người còn kinh hơn cao da chó. Mê mâng, mẹ nói rất đúng. Sau khi trở về phòng ngủ thấy Tiểu Noãn ngủ yên bình, đột nhiên cảm thấy tất cả nỗ lực và cố gắng đều đáng giá. Tôi hài lòng ngủ. Tôi tưởng mọi chuyện cứ như vậy trôi qua, không ngờ ngày hôm sau lại có người đến tìm phiền phức. Linh Linh Kỳ, cô đi ra cho tôi. Cô đánh người mà còn muốn chạy à? Cô phải cứu trách nhiệm. Ra ngoài đi. Hôm nay nếu cô không cho tôi một lời giải thích, tôi sẽ không đi. Liễu Như Mộng bị chặn ở hành lang tầng 20, lớn tiếng mắng chửi, đã sớm không còn là dáng vẻ Bạch Nguyệt Quang dịu dàng con nữa. Gái, chúng ta không ra ngoài đâu. Đúng vậy, xem tình hình đã, mặc kệ cô ta đi. Càng ngày càng có nhiều người tụ tập trên hành lang, dẫn đầu là những người ở tầng 20. Liễu Như Mộng cũng càng thêm tự tin, vỗ mạnh vào cửa. Tôi thực sự không thể cu được cái con ngu ngốc này. Nếu đã vội vàng tìm chết như vậy thì để tôi giúp cô ta báo cảnh sát đi. Tôi muốn xem cảnh sát sẽ xử lý con làm tiểu tam này như cô thế nào. Những người đến hóng chuyện lập tức hào hứng. Đây đúng là có dưa lớn để Cô đừng chuyển chủ đề. Cô đã khiến Dương Vĩ bất lực. Cô nói phải làm gì đi, phải làm gì? Không phải ngày nào cô cũng ăn nấm kim châm sao? Lần này đổi thành món lạnh nên không hợp khẩu vị nữa à? Liễu Như Mộng quay lưng không nói nên lời, lập tức lại giả làm Tiểu Bạch Hoa đáng thương. Chị Linh Kỳ, em biết bọn em có lỗi với chị, nhưng em và Dương Vĩ thật sự yêu nhau. Chị đã lấy hết tiền của gia đình rồi, thì chị có thể thanh toán cho bọn em được không? Bây giờ bọn em thực sự không có gì cả. Quần chúng ăn dưa lập tức xì xào, đứng ở bên ngoài tỏ vẻ đạo đức giả. Người này sao lại như vậy? Cứ chia tay trong hòa bình đi. Còn muốn gì nữa? Chính là người phụ nữ hôi thối ở tầng 20. Nếu cô đã có lòng tốt như vậy thì cứ đón họ về nhà nuôi đi. Liên quan gì đến tôi? Tại sao tôi phải nuôi bọn họ? Nếu biết không liên quan gì đến cô, vậy thì im mồm đi. Liễu Như Mộng thấy tình hình không tốt, lập tức giả vờ làm trà xanh hiểu lòng người. Chị Linh Kỳ, làm phiền cô đừng làm hại chị gái tốt bụng này. Hôm nay em đến đây là muốn hỏi chị mượn ít tiền. Dương Vĩ bị thương rất nặng, bọn em cần đến bệnh viện gấp. Đầu óc cô có bong bóng phải không? Dương Vĩ ngoại tình trong hôn nhân khi tôi mang thai. Các người đã lấy hết tài sản, bây giờ lại để mắt đến tiền cấp dưỡng của tôi. Mặt ở đâu ra mà dày thế? Cô cũng đừng nói nhảm nữa. Muốn tiền phải không? Có chớt cũng không cho. Liễu Như Mộng còn muốn nói gì nữa, nhưng bị tôi trực tiếp chặn nghẹn lại. Danh hiệu nữ thần mộng mộng của cô vang dội như vậy. Không có tiền, cô có thể quay lại thị trường vật liệu xây dựng của chúng tôi. Lúc trước Lão Vương bên cạnh nói cô có thể mở được, ép anh ta không còn một chút dương khí nào. Linh Linh Kỳ, cô chỉ cố tình bôi nhọ tôi thôi. Được rồi, nói nhiều như vậy thì có ích gì? Cứ cho là mọi người đều không biết chiêu trò của cô. Tôi còn không biết bây sao? Bây giờ không phải cô không có tiền sao? Ở đây có rất nhiều anh trai trẻ, xem ai muốn làm khách của cô. Trong hành lang, ánh mắt của rất nhiều người đều trở nên không tốt, đặc biệt là người đàn ông dưới lầu. Ôi, tôi nói này người đẹp, nhà tôi có tiền, tôi có thể cho cô mượn. Người phụ nữ tầng 20 lập tức lo lắng. Anh đây là bệnh cũ lại tái phát đúng không? Lần trước lẽ ra phải làm nổ tung túi trứng của anh mới đúng. Còn có cô cái con hồ ly tinh làm tiểu tam này, đến bây giờ còn muốn dụ dỗ đàn ông của tôi. Xem như tôi chốt rồi à? Liễu Như Mộng nhanh chóng bỏ chạy. Tôi không quan tâm đến những thứ vớ vẩn này nữa. Quay về nhà. Sau khi vào nhà tôi đi an ủi bố mẹ trước, sau đó mới vào phòng ngủ xem Tiểu Noãn. Thời tiết nóng bức, ước tính còn 20 ngày nữa là kết thúc. Trong thời gian này, chính phủ có những biện pháp khẩn cấp. Vật tư thì vẫn có thể ra ngoài mua được, nhưng đợi đến khi trời lạnh sau cơn mưa lớn, đó mới là thảm họa. Lúc 9 giờ thì bên khu phố gọi đến. Nghe tin tức nói đây là trạng thái hiện tại. Bên quản lý tài sản nhắc nhở hết lần này đến không được bật điều hòa, nếu không sẽ ngắt cầu dao. Tôi chỉ thấy buồn cười. Bản chất con người có thể thay đổi chỉ bằng vài từ à? Chắc chắn là không rồi. Chưa đầy 10 phút nữa là nhà cầu tôi vẫn bị nhảy rồi. Vẫn có 2 cây quạt nhỏ mở được. Ban ngày mọi người ngồi cùng nhau đọc sách hoặc chơi máy tính bảng. Buổi tối tôi đang chuẩn bị ra ngoài mua sắm, tôi thấy một số người ở tầng dưới đang bán hàng. Không ngờ chỉ mới mấy ngày trôi qua đã có chợ trời trong khu phố. Đi xem thử, có lẽ còn có thể gặp một số thứ mà mình muốn. Những gian hàng này đều là đổi hàng. Đi bộ dọc đường cũng không thấy có gì hữu ích. Chỉ là trong đó có một cô gái thu hút sự chú ý của tôi. Đây hình như là cô gái ở tầng 11. Trước đây trong nhóm từng nhờ một người giúp đỡ ra ngoài bày bán hàng. Bán cũng chỉ là mặt nạ son môi hay gì đó, nhưng những thứ này không có tác dụng gì. Thứ thực sự thu hút tôi là chiếc vòng tay đó, như thể đang kêu gọi tôi. Đúng lúc đó cô gái đó quay đầu nhìn qua. Chị gái, chị nhìn xem có cái nào thích không? Mặt nạ và đồ trang điểm của em đều là của những hãng có tên có tuổi, hiệu quả rất tốt. Tôi hào phóng tiến lên. Tôi không cần đồ trang điểm, cô có thể tháo chiếc vòng tay này ra được không? Cái này sao? Cô gái chạm vào vòng tay trên cổ tay, có vẻ không nỡ.
Rốt cuộc, vòng tay vàng kia dù sao đi nữa cũng là vàng thật. Thời trang lại còn có giá, cái này rất đắt. Chị muốn đổi gì? Bên cạnh rất nhiều người đang lắng nghe. Làm sao tôi có thể nói quá nhiều được? 2 cây kẹo mút. Cái gì? Làm sao có thể? Tôi không thay đổi thái độ thờ ơ của mình. Kẹo có thể bổ sung năng lượng. Nếu cô không cần thì thôi. Nghe nói là 2 viên kẹo. Những người còn lại cũng không còn hứng thú. Nhưng tôi biết cô gái đó sẽ bị cám dỗ. Dù sao cũng là dáng người cao gầy, dễ bị hạ đường huyết. Bây giờ không còn mua được kẹo nữa. 2 cây kẹo mút này vẫn rất hấp dẫn với cô ấy. Chỉ là cái vòng tay vàng này đổi như vậy cũng đúng là đau thịt. Lát nữa tôi sẽ đổi với chị. Có thể thấy cô ấy đã quyết tâm rất nhiều. Tôi cũng không nói gì nhiều, trực tiếp lấy vòng tay bỏ vào túi, sau đó lấy 2 cây kẹo mút đưa cho cô ấy. Chị gái nhỏ, bên ngoài không an toàn lắm. Muộn thế này rồi, cô nên trở về sớm đi. Tôi nắm tay cô ấy không buông ra, mà lặng lẽ lấy ra 2 cái xúc xích dăm bông, đặt vào tay cô ấy. Cô gái rất ngạc nhiên, cũng không tạo tiếng động gì. Cô ấy hiểu những gì tôi nói. Cảm ơn, tôi sẽ về nhà sớm. Tôi gật đầu, không nói gì nữa. Về đến nhà, nhìn khuôn mặt tươi cười đang say ngủ của tiểu nó, sự buồn chán trong lòng tôi cũng bị cuốn trôi. 10 mấy ngày nữa sẽ bắt đầu mưa. Đến lúc đó lại là một thử thách khác. Ngày hôm sau bữa sáng, tôi đã lướt những bài viết về ngày tận thế. Nhiều chuyên gia đã đưa ra dự đoán sắp có không khí lạnh cùng với một cơn bão mạnh. Chính thức cũng đưa ra thông báo xác nhận tin tức này. Lúc đó trên mạng toàn là những bình luận vui mừng. Mặc dù là khí lạnh đi kèm với bão mạnh, những cái nóng này đã sắp kết thúc rồi. Nhưng sau khi xem xong tôi lại lo lắng. Chỉ mình tôi biết sau cơn mưa, cả thế giới sẽ phải đối mặt với điều gì. Nghĩ đến đây, tôi lại nhanh chóng chạy lên gác xếp để kiểm kê lại số vật tư của mình. Mặc dù chuẩn bị rất nhiều, nhưng tôi vẫn cảm thấy không đủ. Tôi thở dài, bắt đầu đếm các loại thực phẩm có thời hạn sử dụng ngắn hơn. Không ngờ bản thân không cẩn thận, tay bị góc kệ làm chảy. Tôi đi thẳng về phòng, lấy túi thuốc ra chuẩn bị băng bó. Không ngờ một cái lỗ nhỏ lại đổ nhiều máu như vậy. Ngay lúc này, một tia sáng trắng lóe lê. Tôi có chút nghi ngờ, chẳng lẽ là cái này là vòng tay phát ra? Lúc này trong đầu tôi có một ý nghĩ không thực tế. Tôi lặng lẽ cầm chiếc vòng lên. Không ngờ toàn bộ máu trên tay bị chiếc vòng hấp thụ. Đột nhiên ánh sáng rực rỡ hơn. Tôi đã đọc rất nhiều tiểu thuyết. Trong lòng lập tức có ý tưởng. Đây là một không gian tùy thân.